Có ai thấy switch bàn phím mà có gắn bi chưa? Ở đây và ở đây nữa. Đây là WeChat Studio Pearl. Đây là một switch linear, có thể nói là rất là mượt khỏi phép bàn luôn. Đây là switch có cấu tạo top BA stem palm, bottom là BA, lực nhấn 30g, ở lực bottom out là 58g, lò xo 16mm, hành trình là